Ca căng đầy luôn ha. Rồi, đường ống dẫn ga nè. Đó, trích lên mấy cái túi dẫn ga nè. Đó, cái bình này là bình lọc nước. Rồi bây giờ mình vô trại xong rồi mình vô chỗ để máy. Đó, đường khí dẫn ra đi đó. Đó, đường ống đi tới đây. Cũng qua một cái lọc nước. Đó, ra tới đây được chia đầu vô đây. Đây là dàn để máy. Nhà máy luôn. Nãy giờ mình xem là mấy cái máy đời cũ, còn bây giờ mình xem cái máy này, máy đời mới nè, máy 3S nè. Toyota 3S đời mới, xài phun xăng điện tử á, được chế lại luôn. Đó, cái hệ thống bếp phun nè.
hầm này là hồi nãy là ga bên kia qua nè, giờ còn thêm một cái bên hầm ga khác nữa qua. Đây. Đó. Đây hai ống trích ra đây. Đó. Đây. Yeah. Đó, như vậy là cái việc mà sử dụng cái khí biogas là rất là hiệu quả ở cái trại này. Người ta tại này là xài hoàn toàn điện từ khí biogas hết. Đó, mình theo thấy đường ống này, chúng ta đi xem lại nè, hoàn toàn khí biogas hết, rất là hiệu quả. Đấy, khí biogas dẫn xuống nè, qua mấy hệ thống lọc.